Trong cuộc sống hiện đại, có một thứ vô hình tác động lên túi tiền của bạn mỗi ngày, ngay cả khi bạn không tiêu thêm một đồng nào. Không ai lấy tiền trong tài khoản của bạn, không ai động vào ví của bạn, và cũng chẳng có hacker nào tấn công ngân hàng. Nhưng sau vài năm, bạn nhận ra một điều kỳ lạ, số tiền vẫn nằm y nguyên ở đó, còn khả năng mua sắm của bạn thì giảm đi rõ rệt. Thứ bạn từng mua với 500.000 giờ đã cần tới 700.000, 800.000, thậm chí nhiều hơn. Con số trong tài khoản không hề thay đổi, nhưng giá trị thật của nó thì âm thầm giảm xuống từng ngày. Đây chính là cách mà lạm phát gặm nhấm túi tiền của bạn. Nó được xem như một loại thuế vô hình, là công cụ để giới tư bản, chính phủ và người giàu chuyển tài sản từ người nghèo sang nhóm sở hữu tài sản. Điều khiến lạm phát trở nên nguy hiểm là sự âm thầm của nó. Không giống như những khoản chi tiêu rõ ràng khiến bạn cảm thấy đau ví ngay tức khắc, lạm phát làm bạn nghèo đi từ từ. Nó không tạo ra cảm giác mất mát trực tiếp, nên phần lớn mọi người không để ý. Họ chỉ thấy rằng cuộc sống ngày càng đắt đỏ, mọi thứ đều tăng giá, nhưng họ lại không thấy rõ rằng chính tiền của họ đang giảm giá trị. Đó là lý do lạm phát thường được gọi là kẻ trộm vô hình. Để hiểu vì sao lạm phát có sức mạnh như vậy, hãy bắt đầu từ một quan sát đơn giản. Giá cả gần như luôn tăng theo thời gian. Một tô phở, một lít xăng, một chiếc áo, một vé xem phim, tất cả đều tăng giá từ năm này sang năm khác. Không có lĩnh vực nào đứng yên. Nguyên nhân có thể đến từ chi phí sản xuất tăng, tiền công tăng, nhu cầu tăng hoặc cung tiền tăng. Nhưng kết quả luôn giống nhau, giá tăng, còn tiền dần mất giá trị. Và khi tiền mất giá trị, bạn cần nhiều tiền hơn để mua cùng một thứ, nghĩa là bạn đang nghèo đi mà không hề biết. Nếu bạn để một số tiền yên trong tài khoản mà không làm gì, bạn không giữ nguyên giá trị của nó, bạn đang mất nó theo từng năm. Ví dụ, nếu lạm phát là 6% mỗi năm, thì 100 triệu của bạn sau một năm chỉ còn sức mua tương đương 94 triệu. Sau 10 năm, sức mua chỉ còn khoảng 54 triệu. Trong khi con số trên tài khoản vẫn là 100 triệu, nó thực chất chỉ còn một nửa giá trị ban đầu. Lạm phát không trực tiếp lấy tiền của bạn, nhưng nó làm cho số tiền bạn giữ ngày càng mua được ít hơn. Điều này dẫn tới một sự thật khó chịu, tiền mặt là tài sản có giá trị giảm nhanh nhất trong nền kinh tế hiện đại. Nó giảm giá trị 24/7, ngay cả khi bạn ngủ. Và mức độ giảm giá còn nhanh hơn nếu lạm phát cao, hoặc giá hàng hóa thiết yếu tăng mạnh, điều đã xảy ra ở nhiều quốc gia trong các năm gần đây. Tác động nguy hiểm thứ hai của lạm phát là nó khiến tiết kiệm truyền thống trở nên kém hiệu quả hơn bao giờ hết. Bạn có thể nghĩ rằng gửi tiết kiệm là an toàn, là cách bảo vệ tiền. Nhưng điều quan trọng không phải là số tiền tăng lên, mà là lãi suất gửi tiết kiệm có vượt qua mức lạm phát hay không. Nếu ngân hàng trả bạn 5% lãi, nhưng lạm phát là 8%, thì bạn thực chất đang mất 3% mỗi năm. Tài khoản ngân hàng của bạn có thể tăng lên theo số tuyệt đối, nhưng giá trị thực lại giảm đi theo thời gian. Đây là lý do tại sao nhiều người rất chăm gửi tiết kiệm nhưng vẫn cảm thấy không khá lên được. Một sự thật khác khiến lạm phát trở nên nguy hiểm là nó tác động mạnh nhất đến những người có thu nhập cố định. Nếu bạn làm công việc mà thu nhập chỉ tăng 1 đến 3% mỗi năm, hoặc tệ hơn là không tăng, trong khi chi phí tăng 8 đến 10%, bạn sẽ bị tụt lại phía sau mà không thể làm gì. Đây là cách mà lạm phát làm phân hóa giàu nghèo. Người có tài sản tăng tốc, người không có tài sản bị tụt lại. Bởi vì trong nền kinh tế hiện đại, tài sản không chỉ giữ giá, chúng còn tăng giá. Bất động sản tăng theo thời gian, cổ phiếu tăng theo tăng trưởng của doanh nghiệp, quỹ chỉ số tăng theo nền kinh tế. Các tài sản này không chỉ chống lại lạm phát mà còn vượt qua nó. Khi tiền mất giá, tài sản sẽ tăng giá trị. Đây là lý do tại sao người có tài sản trở nên giàu hơn trong thời kỳ lạm phát. Không phải họ giỏi hơn, mà vì họ đang sở hữu những thứ tăng giá khi tiền giảm giá. Trong khi đó, người giữ tiền mặt ngày càng nghèo đi. Lạm phát không đối xử mọi người như nhau, nó ưu ái nhóm này và trừng phạt nhóm kia. Có thể bạn sẽ phản biện rằng chứng khoán và bất động sản đâu phải lúc nào cũng tăng. Nhiều thời kỳ bong bóng khiến giá rớt thê thảm, thậm chí mất một nửa giá trị chỉ trong vài tháng. Điều đó hoàn toàn đúng, nhưng sự thật quan trọng là dù có những giai đoạn rơi mạnh, xu hướng dài hạn của các tài sản này vẫn tăng theo tăng trưởng kinh tế, dân số, công nghệ và năng suất lao động. Những cú rơi thường đến từ đầu cơ, tâm lý bầy đàn hoặc tín dụng rẻ, còn xu hướng tăng đến từ nền tảng thật sự của nền kinh tế. Một tài sản có thể giảm 20 đến 30% trong khủng hoảng, nhưng sau 5 đến 10 năm, nó thường quay lại và vượt mức cũ. Trong khi đó, tiền mặt không có khả năng phục hồi. Khi tiền mất 8 đến 10% sức mua do lạm phát, nó không bao giờ tăng lại, nó chỉ tiếp tục mất giá. Vì thế, rủi ro của tài sản là tạm thời, còn rủi ro của tiền mặt là chắc chắn. Người có tài sản chịu biến động ngắn hạn, nhưng người chỉ giữ tiền mặt chịu thua lỗ dài hạn. Tác động nguy hiểm tiếp theo của lạm phát nằm ở tâm lý. Khi giá cả liên tục tăng,
Con người có xu hướng tiêu nhiều hơn để bảo toàn giá trị. Ví dụ, nếu bạn biết rằng năm sau giá nhà sẽ tăng thêm 10%, bạn có xu hướng mua ngay trong năm nay. Điều này làm cầu tăng đẩy giá tăng nhanh hơn. Kinh tế học gọi đây là lạm phát kỳ vọng, và nó có sức phá hoại rất lớn. Khi mọi người tin giá sẽ tăng, họ khiến giá tăng thật. Đây là lý do một số quốc gia rơi vào vòng xoáy lạm phát cao kéo dài. Tâm lý con người thúc đẩy lạm phát nhanh hơn cả chính sách tiền tệ. Nhưng lạm phát không chỉ ăn mòn túi tiền, nó còn ăn mòn mục tiêu tài chính của bạn. Nếu bạn đang dành dụm để mua nhà, lạm phát có thể khiến mục tiêu đó ngày càng xa vời. Vì giá nhà thường tăng nhanh hơn nhiều so với lạm phát trung bình. Số tiền bạn tiết kiệm được mỗi năm không thể theo kịp mức tăng giá của tài sản. Một số người tiết kiệm 10 năm mới đủ tiền mua nhà, nhưng lúc đó giá nhà đã tăng gấp đôi. Điều này khiến họ cảm thấy mọi nỗ lực của mình vô nghĩa, và nhiều người từ bỏ mục tiêu hoàn toàn. Bạn chắc hẳn đã chứng kiến không ít những trường hợp như vậy. Lạm phát còn tác động tới chất lượng cuộc sống theo những cách khác tinh tế hơn. Khi giá dịch vụ giải trí, ăn uống, giáo dục, du lịch tăng nhanh hơn thu nhập, bạn sẽ tự cắt giảm các hoạt động đó mà không hề nhận ra. Bạn không còn đi chơi nhiều, không còn đầu tư cho sở thích, không còn mua sắm như trước. Lạm phát không chỉ lấy đi tiền, nó lấy đi trải nghiệm, kế hoạch và dự định của bạn. Kinh tế bây giờ tất cả mọi người dân đều rất là thắt chặt. Tại vì là làm ăn thì nó rất là khó khăn, mà lương thì không hề được tăng một tí gì, mà thực phẩm thì càng ngày càng tăng. Cho nên là chúng tôi là bây giờ hàng ngày là chi tiêu rất là phải suy nghĩ rất là nhiều. Mọi khi bình thường ví dụ là mua nửa cân thịt thì bây giờ chỉ dám mua 3 lạng thôi. Một điều đáng lo khác là lạm phát làm tăng gánh nặng của nợ xấu. Khi giá tăng nhưng thu nhập không tăng tương ứng, nhiều người buộc phải dùng tín dụng tiêu dùng, vay trả góp hoặc thẻ tín dụng để duy trì cuộc sống. Lãi suất cao của các khoản vay này khiến tài chính cá nhân dễ dàng rơi vào vòng xoáy nợ. Lạm phát thúc đẩy vay nợ, và nợ khiến người ta càng dễ bị tổn thương trong thời kỳ lạm phát. Vậy câu hỏi quan trọng nhất là làm sao để không bị lạm phát ăn mòn? Câu trả lời nằm ở nhận thức và hành động. Bạn không thể kiểm soát lạm phát của nền kinh tế, nhưng bạn có thể kiểm soát cấu trúc tài chính của mình. Những người ít bị ảnh hưởng nhất bởi lạm phát là những người không giữ quá nhiều tiền mặt. Họ giữ tài sản có khả năng tăng giá theo thời gian như quỹ chỉ số, cổ phiếu, bất động sản, vàng. Hoặc đơn giản là đầu tư vào kỹ năng để tăng thu nhập nhanh hơn mức lạm phát. Họ điều chỉnh chi phí theo chu kỳ kinh tế và không tiêu xài theo cảm xúc. Họ hiểu rằng trong thời kỳ lạm phát cao, mục tiêu không phải là tiết kiệm nhiều hơn, mà là giữ cho tiền không mất giá nhanh hơn. Trong nền kinh tế hiện đại, giàu có không chỉ là sở hữu nhiều tiền, mà là sở hữu tiền theo đúng dạng. Tiền mặt là dạng tài sản tệ nhất khi lạm phát xảy ra, tài sản sinh lời là dạng tài sản tốt nhất, và khả năng thích nghi là kỹ năng quan trọng nhất. Nhiều bạn sẽ thắc mắc rằng, tuy để tiền trong ngân hàng chỉ vừa đủ bù lạm phát, nhưng đó lại là phương án an toàn nhất với họ. Còn chứng khoán, bất động sản hay tiền kỹ thuật số thì rủi ro quá lớn, họ không dám đụng vào. Điều này hoàn toàn dễ hiểu. Thị trường luôn có biến động, và bất cứ tài sản nào có khả năng sinh lời cao đều đi kèm những cú giảm giá. Những giai đoạn sụt mạnh khiến người mới rất dễ hoảng sợ. Nhưng tránh rủi ro bằng cách đứng yên không phải là một cách hay về dài hạn, vì tiền mặt cũng mang rủi ro mất giá chắc chắn theo lạm phát. Điều quan trọng không phải là nhảy vào thị trường với số tiền lớn ngay từ đầu, mà là bắt đầu tìm hiểu sớm, tích lũy kinh nghiệm, học cách hiểu tài sản và học cách quản lý cảm xúc tài chính của chính mình. Không ai trở thành nhà đầu tư giỏi sau một đêm. Người có lợi thế nhất không phải là người thông minh nhất, mà là người bắt đầu sớm nhất và kiên nhẫn nhất. Và ngay cả khi bạn chưa sẵn sàng bước vào các thị trường rủi ro hơn, bạn vẫn có một hình thức đầu tư tốt nhất, an toàn nhất và luôn có lợi. Đầu tư vào bản thân. Nâng cấp kỹ năng, tăng thu nhập, cải thiện năng suất, học ngoại ngữ, nâng cấp chuyên môn. Tất cả những điều này mang lại tỷ suất sinh lời vượt xa mọi kênh tài chính. Một khóa học có thể giúp bạn tăng thu nhập thêm 20 đến 30% mỗi năm. Một kỹ năng mới có thể giúp bạn nhảy việc với mức lương cao hơn, và điều đó mạnh mẽ hơn bất kỳ khoản đầu tư nào. Đầu tư vào bản thân luôn là khoản đầu tư ít rủi ro nhất và sinh lời cao nhất trong toàn bộ hệ thống kinh tế. Lạm phát có thể ăn mòn tiền của bạn từng ngày, nhưng nó không thể ăn mòn tương lai của bạn nếu bạn hiểu bản chất của nó. Khi bạn biết lạm phát đến từ đâu, nó tác động ra sao, và ai là người chịu ảnh hưởng nhiều nhất, bạn sẽ biết cách đứng về đúng phía của nền kinh tế.